G2kc 23cc 3cc bê tông 32 ly, vô bình xăng 2 kim. Đất còn trắng đẹp. Giật gì giật được gì về để được đó. Kéo qua tôi là chạy. Lên bình xăng 26 2 kim chạy nó bốc. Đây giờ test để cộng vàng là cộng, mát chấm vô sườn, nhẹ là nổ, nhẹ là nổ. Đèn nhẹ nhàng. Ganh ti thì thầm rồi, mới chỉnh nhỏ rồi. Xíu nữa được thì thầm quá tắt. Máy đẹp, hiếm lâu lâu mới gặp được con.